nằm trên độ cao gần 3.900 m so với mực nước biển. Thành phố cổ Tiwanaku và di chỉ cự thạch Pumapunku là hai địa điểm khảo cổ gây sửng sốt nhất thế giới của Bolivia, Nam Mỹ. Thậm chí nơi đây còn được coi là công trình còn đáng nể hơn cả kim tự tháp Ai Cập. Pumapunku phá vỡ mọi quan điểm truyền thống của chúng ta về các nền văn hóa cổ đại. Những viên đá được gia công cực kỳ tinh vi, những đường khía chính xác tuyệt đối và bề mặt được đánh bóng đã vượt quá mọi lời giải thích trong nhiều thế kỷ. Các nhà nghiên cứu chưa hiểu vì sao có thể có những tác phẩm chính xác trên một quy mô lớn như vậy. Ngay cả với công nghệ khắc laser hiện nay vẫn khó có thể thực hiện được loại công trình này. Liệu rằng đây có thực sự là công trình vĩ đại của con người tạo nên, hay đã có một thế lực khác ngoài trái đất hỗ trợ? Thành phố này đã từng là thủ đô của vương quốc Tinawaku. Đến năm 1945, nhà khoa học Arthur Ponsnensky đã sử dụng kỹ thuật thiên văn để ước tính Tiwanaku có 15.000 năm tuổi. Công trình nổi tiếng nhất của Tiwanaku là quần thể đền Kalasasaya, được bao quanh bởi một bức tường thành bằng đá hình chữ nhật có diện tích khoảng 14.000 m² và chỉ duy nhất có một cổng vào. Ấn tượng nhất là bức tường bao quanh Kalasasaya được làm từ các phiến đá sa thạch đỏ, có phiến nặng đến 130 tấn. Hiện nay, các nhà khoa học vẫn đau đầu để tìm ra câu trả lời vì sao người xưa có thể vận chuyển các khối đá khổng lồ đến Tiwanaku từ mỏ đá cách đấy hơn 10 km. Rải rác là các kiến trúc được chạm trổ tinh vi từ những khối đá magma có nguồn gốc từ hồ Titicaca cách đó gần 100 km. Quan sát kỹ hơn các công trình của Tiwanaku cho thấy một trình độ kỹ thuật hết sức cao nằm trong quá trình xây dựng các công trình đá ở đây. Nhiều khối đá chữ nhật được cắt với cạnh góc vuông hoàn hảo. Khi được ráp với nhau, chúng tạo thành các liên kết khít tới nỗi một tờ giấy hay một cây kim cũng không thể len vào giữa. Các bức tường còn nguyên vẹn cho thấy cạnh của chúng song song tuyệt đối với mặt đất. Di chỉ cự thạch Pumapunku. Cách quần thể đền Kalasasaya chỉ khoảng vài trăm mét, người ta phát hiện ra một khu di chỉ cự thạch lớn. Đây là một công trình được xây dựng bằng những phiến đá khổng lồ được điêu khắc tinh vi, vuông góc, bề mặt nhẵn mịn như gỗ được bào kỹ lưỡng. Các phiến đá ở Pumapunku có viên nặng hơn 100 tấn. Pumapunku giống như một bãi xếp hình Lego khổng lồ. Nổi tiếng nhất ở Pumapunku là phiến đá hình chữ H. Các phiến đá chữ H đã được xẻ rãnh và lắp ghép với nhau để có thể khớp theo cả 3 chiều cực kỳ phức tạp. Mỗi viên đá trong Pumapunku đều được gia công hoàn hảo để nó vừa khít với những viên đá xung quanh. Các khối khớp với nhau như xếp hình, tạo thành liên kết chịu lực đủ mạnh để có thể chống lại được cả động đất mà không cần dùng vữa. Độ chính xác của quá trình gia công tại thời điểm đó cũng là một thách thức đối với khả năng công nghệ ngày nay. Các đường rãnh được khắc vào các phiến đá đều thẳng tắp, có độ sâu đồng đều. Ngoài ra, có nhiều lỗ khoan được phát hiện trên các phiến đá với đường kính giống nhau tuyệt đối. Cần phải lưu ý rằng, toàn bộ các khối đá ở Pumapunku được làm từ hai loại đá chính, đá granite và đá diorite, và độ cứng của chúng chỉ thua kim cương. Điều này làm người ta liên tưởng đến công nghệ chế tác bằng tia laser mà con người hiện đại mới bắt đầu sử dụng từ cuối thế kỷ 20. Theo truyền thuyết địa phương, di chỉ Pumapunku có mối liên hệ trực tiếp với các thiên thần. Những cư dân đầu tiên tại Pumapunku đã sở hữu những quyền năng siêu thường khi có thể mang những tảng cự thạch qua không trung nhờ sử dụng âm thanh. Điều thú vị là các bộ lạc Inca tin rằng những truyền thuyết này là đúng và họ mạnh mẽ phủ nhận việc tổ tiên của họ có bất kỳ một mối liên hệ nào với việc xây dựng di chỉ cự thạch này. Dù đây chỉ là những lời kể theo kiểu truyền thuyết, thế nhưng trong khi các nhà khoa học đang phải đau đầu tìm kiếm những câu trả lời, thì giả thiết này lại được không ít người xem trọng, bởi nó dường như là cơ sở để xác minh cho một mối quan hệ nào đó giữa người trái đất với thế giới bên ngoài. Các nhà nghiên cứu về xây dựng còn cho rằng, xét về độ phức tạp và đòi hỏi kỹ thuật cao của công trình, các kim tự tháp ở Ai Cập cổ đại còn quá đơn giản so với di chỉ ở Pumapunku. Điều đáng ngạc nhiên là nền văn hóa này,
giống như nhiều nền văn minh tiên tiến khác trên khắp châu Mỹ, dường như đã biến mất một cách khá bất ngờ vào khoảng năm 1000 sau công nguyên. Theo các bạn thì đây sẽ là một công trình do một nền văn minh đã rất tiên tiến biến mất từ thời cổ đại tạo nên, hay do một thế lực nào đó ngoài hành tinh hỗ trợ con người? Các bạn hãy để lại cảm nghĩ của mình ở dưới phần bình luận. Nếu muốn, các bạn hãy nhấn nút đăng ký để ủng hộ kênh và nhấn nút chuông bên cạnh để được thông báo từ những video mới nhất. Xin cảm ơn.